Bạn có bao giờ tự hỏi Phật giáo có bao nhiêu nhánh và tại sao cùng một Đức Phật lại có những cách thực hành khác nhau? Từ hơn 2.500 năm trước, ánh sáng trí tuệ của Đức Phật đã soi sáng biết bao thế hệ, mang đến con đường giải thoát cho hàng triệu người. Nhưng trong hành trình lan tỏa, Phật giáo đã phát triển thành hai nhánh lớn, Phật giáo Nguyên Thủy và Phật giáo Đại Thừa. Hai nhánh này không chỉ khác biệt về cách tu tập, giáo lý mà còn phản ánh những triết lý sâu sắc khác nhau về cứu độ chúng sinh và con đường giác ngộ. Liệu bạn sẽ chọn hành trình tự mình giải thoát hay bước trên con đường Bồ Tát để cứu giúp mọi người? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá những điểm khác biệt đặc trưng giữa Phật giáo Nguyên Thủy và Phật giáo Đại Thừa. Nhưng trước khi bắt đầu, hãy dành một khoảnh khắc để tĩnh tâm, hít thở thật sâu và để tâm mình lắng đọng. Và nếu bạn cũng cảm nhận được sự an lạc và ý nghĩa mà Phật giáo mang lại, hãy cùng thể hiện lòng thành kính của mình bằng cách để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật. Mỗi câu niệm Phật là một lời nguyện cầu an lạc, không chỉ cho chúng ta mà cho cả những người xung quanh. Chúng ta hãy bắt đầu hành trình này nhé. Phật giáo, với lịch sử hơn 2.500 năm, là một trong những tôn giáo cổ xưa và giàu triết lý nhất thế giới. Trải qua quá trình phát triển và lan tỏa, Phật giáo đã được phân thành hai nhánh chính, Phật giáo Nguyên Thủy, Theravada và Phật giáo Đại Thừa, Mahayana. Hai nhánh này không chỉ phản ánh sự khác biệt về giáo lý và cách thực hành mà còn gắn liền với những nét văn hóa và lịch sử riêng của các quốc gia mà nó phát triển. Phật giáo Nguyên Thủy là nhánh Phật giáo cổ xưa nhất, thường được ví như truyền thống bảo tồn nguyên bản. Nhánh này tập trung vào việc gìn giữ lời dạy ban đầu của Đức Phật, được ghi chép trong Tam Tạng Kinh Pali. Phật giáo Nguyên Thủy phổ biến ở các quốc gia Đông Nam Á như Thái Lan, Myanmar, Lào, Campuchia và Sri Lanka. Tại đây, người ta tập trung vào việc tự tu tập và giác ngộ cá nhân, với mục tiêu cao nhất là đạt đến Niết Bàn và chấm dứt luân hồi. Ngược lại, Phật giáo Đại Thừa là nhánh phát triển về sau, được gọi là con đường lớn vì đề cao tinh thần từ bi và cứu độ chúng sinh. Nhánh này không chỉ giữ lời dạy của Đức Phật Thích Ca mà còn bổ sung nhiều kinh điển mới như Kinh Pháp Hoa, Kinh Hoa Nghiêm, Kinh Kim Cang, những bộ kinh mang đậm tính triết lý và biểu tượng. Đại Thừa phổ biến tại các quốc gia Đông Á như Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc, Tây Tạng và Việt Nam. Tinh thần cốt lõi của Đại Thừa là lý tưởng Bồ Tát, những người sẵn sàng hy sinh bản thân để giúp chúng sinh vượt qua khổ đau và cùng nhau giác ngộ. Hai nhánh này, dù khác biệt, đều có chung một nguồn gốc từ Đức Phật Thích Ca và đều hướng đến mục tiêu giải thoát khổ đau. Phật giáo Nguyên Thủy như một dòng suối tinh khiết, mộc mạc, dẫn dắt mỗi cá nhân tự tìm lấy giác ngộ. Trong khi đó, Phật giáo Đại Thừa như một con sông lớn, ôm trọn muôn người và mang đến thông điệp từ bi bao la. Cả hai đều là những con đường quý giá, mở ra cho chúng ta sự lựa chọn phù hợp với căn cơ và tâm nguyện của mình. Vậy bạn đã sẵn sàng để tìm hiểu sâu hơn về từng con đường ấy chưa? Hãy cùng tiếp tục hành trình này. Phật giáo Nguyên Thủy và Đại Thừa, dù cùng chung một nguồn gốc từ Đức Phật Thích Ca, nhưng lại có những điểm khác biệt đáng chú ý về giáo lý, quan điểm và cách thực hành. Hãy cùng đi sâu vào từng khía cạnh để hiểu rõ hơn. Thứ nhất, quan điểm về cứu độ. Phật giáo Nguyên Thủy tập trung vào việc tự tu tập để đạt đến sự giác ngộ cá nhân. Theo quan điểm này, mỗi người cần dựa vào nỗ lực của chính mình để thoát khỏi vòng luân hồi và đạt niết bàn, trạng thái giải thoát hoàn toàn khỏi khổ đau. Mục tiêu cao nhất là trở thành A-la-hán, người đã hoàn toàn đoạn tận tham, sân, si. Với Nguyên Thủy, đây là con đường tự lực, nơi mỗi người tự rèn luyện bản thân qua thiền định, giữ giới và phát triển trí tuệ. Trong khi đó, Phật giáo Đại Thừa lại hướng đến lý tưởng rộng lớn hơn. Đại Thừa đề cao tinh thần từ bi và cứu độ chúng sinh. Theo đó, người tu tập không chỉ nhắm đến sự giác ngộ cá nhân mà còn phát nguyện trở thành Bồ Tát, người hy sinh mọi lợi ích cá nhân để cứu giúp muôn loài. Mục tiêu của Bồ Tát là đưa tất cả chúng sinh vượt qua biển khổ trước khi chính mình đạt đến giác ngộ. Đây là con đường vừa tự lực vừa tha lực, kết hợp giữa sự tu tập cá nhân và sự trợ giúp của các vị Phật và Bồ Tát. Thứ hai, kinh điển và giáo lý. Phật giáo Nguyên Thủy giữ gìn và sử dụng Tam Tạng Kinh Pali, bao gồm các bài giảng gốc của Đức Phật, được ghi chép sớm nhất.
Những lời dạy này mang tính thực tiễn, tập trung vào việc áp dụng trong đời sống hàng ngày để thanh lọc tâm và phát triển trí tuệ. Ngược lại, Phật giáo Đại Thừa lại có thêm nhiều kinh điển phát triển sau này, như Kinh Pháp Hoa, Kinh Hoa Nghiêm, Kinh Kim Cang và Kinh Duy Ma Cật. Những bộ kinh này không chỉ mở rộng giáo lý của Đức Phật mà còn nhấn mạnh triết lý sâu xa về Phật tính khả năng giác ngộ vốn có trong tất cả chúng sinh. Đây cũng là nền tảng để Đại Thừa khẳng định rằng mọi người đều có thể trở thành Phật. Thứ ba, quan điểm về Đức Phật. Phật giáo Nguyên Thủy xem Đức Phật Thích Ca Mâu Ni là một con người lịch sử đã đạt giác ngộ. Ngài là tấm gương sáng cho chúng ta noi theo, nhưng Nguyên Thủy không nhấn mạnh khía cạnh siêu nhiên hay thần thánh hóa Ngài. Trong khi đó, Phật giáo Đại Thừa nhìn nhận Đức Phật không chỉ là một nhân vật lịch sử mà còn là biểu tượng của Pháp thân, một sự hiện hữu vượt thời gian và không gian. Đại Thừa tin rằng có vô số vị Phật trong các cõi khác nhau, như Đức Phật A-di-đà ở cõi Tây Phương Cực Lạc, hay Dược Sư Như Lai ở cõi Tịnh Độ phương Đông, luôn sẵn sàng cứu giúp chúng sinh. Thứ tư, phương pháp tu tập. Phật giáo Nguyên Thủy nhấn mạnh việc giữ giới luật nghiêm ngặt, thực hành thiền định và phát triển trí tuệ. Người tu tập theo Nguyên Thủy thường chọn con đường đơn giản, tập trung vào các giáo pháp cơ bản như tứ diệu đế, bát chánh đạo và thất giác chi. Ngược lại, Phật giáo Đại Thừa đa dạng hơn trong phương pháp tu tập. Bên cạnh thiền định, Đại Thừa còn đề cao việc tụng kinh, niệm Phật, lễ bái và thực hành các hạnh Bồ Tát như bố thí, trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn. Đại Thừa cũng nhấn mạnh việc tích lũy công đức và hồi hướng công đức này cho tất cả chúng sinh. Cuối cùng, cách nhìn về chúng sinh. Nguyên Thủy tin rằng mỗi người cần tự nỗ lực để giác ngộ, và con đường đạt đến Niết Bàn phụ thuộc vào công phu tu tập cá nhân. Đại Thừa lại khẳng định rằng tất cả chúng sinh đều có Phật tính, nghĩa là ai cũng có khả năng thành Phật nếu được hướng dẫn và hỗ trợ đúng cách. Vì vậy, Đại Thừa khuyến khích việc phát nguyện cứu độ chúng sinh, xem đây là trách nhiệm cao cả của người tu tập. Tóm lại, Phật giáo Nguyên Thủy và Đại Thừa đều là những con đường quý giá trong hành trình tìm kiếm chân lý. Nguyên Thủy là con đường tự giác ngộ qua thiền định và trí tuệ, còn Đại Thừa là con đường từ bi rộng lớn, kết hợp giữa giác ngộ bản thân và cứu độ chúng sinh. Dù bạn chọn con đường nào, cả hai đều hướng đến mục tiêu chung là thoát khỏi khổ đau và đạt đến an lạc. Hãy cùng nhau tĩnh tâm, suy ngẫm và lan tỏa những giá trị này đến nhiều người hơn nữa. Và nếu bạn cảm thấy trân trọng những điều tốt đẹp mà Phật giáo mang lại, hãy để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật như một lời nguyện cầu an lành cho tất cả chúng sinh. Dù có những khác biệt về giáo lý, phương pháp tu tập và quan điểm cứu độ, cả Phật giáo Nguyên Thủy và Đại Thừa đều mang đến cho chúng ta những bài học sâu sắc về cách sống, tu tập và ý nghĩa của sự giác ngộ. Từ đó, chúng ta có thể nhận ra rằng con đường nào cũng quý giá và đáng trân trọng, miễn là giúp ta thoát khỏi khổ đau và tìm đến sự an lạc chân thật. Bài học đầu tiên, tự giác ngộ là nền tảng. Phật giáo Nguyên Thủy nhấn mạnh rằng giác ngộ là một hành trình cá nhân. Điều này dạy chúng ta bài học về sự tự lực, rằng mỗi người cần chịu trách nhiệm với cuộc đời mình. Không ai có thể đi con đường của bạn, cũng không ai có thể thay bạn gánh lấy những đau khổ trong tâm hồn. Việc rèn luyện bản thân qua thiền định, giữ giới và phát triển trí tuệ chính là cách để tự mình giải thoát khỏi những vướng mắc trong cuộc sống. Bài học thứ hai, lòng từ bi mở rộng trái tim chúng ta. Phật giáo Đại Thừa dạy rằng sự giác ngộ không chỉ dành riêng cho cá nhân mà là một hành trình để cứu độ tất cả chúng sinh. Lý Tưởng Bồ Tát nhắc nhở chúng ta rằng, hạnh phúc không phải là ích kỷ chỉ cho riêng mình mà là sự chia sẻ, lan tỏa đến mọi người xung quanh. Chúng ta có thể học từ Đại Thừa tinh thần từ bi, yêu thương và sẵn sàng giúp đỡ người khác vượt qua khó khăn. Bài học thứ ba, mỗi người đều có khả năng giác ngộ. Phật giáo Đại Thừa khẳng định rằng mọi chúng sinh đều có Phật tính khả năng giác ngộ vốn có sẵn trong mỗi người. Điều này mang đến niềm hy vọng to lớn rằng, dù bạn là ai, bạn vẫn có cơ hội để chuyển hóa cuộc đời mình. Nguyên Thủy thì dạy rằng quá trình đó không dễ dàng, đòi hỏi sự kiên trì, nỗ lực và kỷ luật cao. Cả hai cùng nhắc nhở rằng sự giác ngộ là hành trình dài, không thể vội vã, nhưng hoàn toàn có thể đạt được nếu ta không từ bỏ. Bài học thứ tư, sự đa dạng là điều cần thiết.
Sự tồn tại song song của Nguyên Thủy và Đại Thừa cho thấy rằng không có một con đường nào là duy nhất hoặc đúng đắn nhất cho tất cả mọi người. Mỗi người đều có căn cơ, hoàn cảnh và tâm nguyện khác nhau. Nguyên Thủy dành cho những người yêu thích sự thanh tịnh, đơn giản và tập trung vào bản thân. Đại Thừa dành cho những ai có tấm lòng bao dung, mong muốn cứu giúp chúng sinh. Sự đa dạng này chính là sức mạnh của Phật giáo, mở ra nhiều cánh cửa để tất cả mọi người đều có thể tìm thấy con đường phù hợp cho mình. Cuối cùng, bài học quan trọng nhất, tất cả mọi sự khác biệt đều hướng về một mục tiêu chung. Dù bạn chọn Phật giáo Nguyên Thủy hay Đại Thừa, cả hai đều có chung một đích đến, giải thoát khỏi khổ đau và đạt được sự an lạc tuyệt đối. Điều này dạy chúng ta rằng, thay vì tập trung vào những điểm khác biệt, hãy tôn trọng và trân trọng những giá trị mà mỗi con đường mang lại. Kết lại, hành trình tu tập không quan trọng bạn chọn con đường nào, mà quan trọng là cách bạn thực hành trên con đường đó. Mỗi bước chân trên hành trình ấy đều mang ý nghĩa nếu bạn sống bằng từ bi và trí tuệ. Hãy ghi nhớ rằng, mục tiêu cao nhất của cả hai nhánh Phật giáo chính là giúp chúng ta sống một cuộc đời ý nghĩa, hạnh phúc và không còn vướng bận khổ đau. Nếu bạn cảm nhận được giá trị sâu sắc mà Phật giáo mang lại, hãy cùng nhau thể hiện lòng thành kính với Đức Phật bằng cách để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật. Đó không chỉ là một lời tri ân mà còn là lời nguyện cầu an lành cho tất cả chúng sinh. Như vậy, dù bạn chọn theo con đường Phật giáo Nguyên Thủy hay Đại Thừa, điều quan trọng nhất vẫn là sự chân thành và nỗ lực tu tập của chính bản thân mình. Mỗi nhánh Phật giáo đều mang đến những giá trị to lớn, giúp chúng ta sống ý nghĩa hơn, tìm thấy sự an lạc trong tâm hồn và lan tỏa tình yêu thương đến tất cả chúng sinh. Hy vọng rằng qua video này, bạn đã hiểu rõ hơn về sự khác biệt giữa hai nhánh Phật giáo và rút ra những bài học hữu ích cho bản thân. Hãy nhớ rằng, mọi con đường đều hướng đến một mục tiêu cao cả, giải thoát khỏi khổ đau và đạt được sự giác ngộ. Nếu bạn thấy nội dung này ý nghĩa, hãy ủng hộ kênh Sống Vui mỗi ngày bằng cách nhấn đăng ký và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video nào tiếp theo. Đồng thời, hãy thể hiện lòng thành kính của bạn với Đức Phật bằng cách để lại bình luận Nam Mô A Di Đà Phật bên dưới. Cảm ơn bạn đã dành thời gian theo dõi. Chúc bạn luôn an lạc, hạnh phúc và sống mỗi ngày thật ý nghĩa. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.